mọi muôn phiền giờ thành chuyện có quên xong rồi. Họ đã quên em còn nhớ chi ai. Chuyện tình yêu là khi chỉ nói chuyện một người rất một người. Cứ làm cho vui tôi mới sao em cả tin rồi. Vì em xứng đáng tìm được một người tuyệt vời nhất trên đời. Em mà không được mà sao em sẽ thôi. Chỉ là khoảng cách tụi mình rất xa xôi, em từng mơ ước một lần được mặc chiếc áo